Phùng Thiệu Phong nói về lý do ly hôn Triệu Lệ Dĩnh, tiết lộ sự thật về cuộc chia tay của họ sau 3 năm. Chẳng trách cô là người chiến thắng. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên màn ảnh rộng với chiếc áo khoác cô tông màu xám tù, khán giả gần như không nhận ra người phụ nữ luộm thuộm kia chính là cô, nữ diễn viên hàng đầu vừa giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Cảnh trong Nghe Xuân Phao, khi cô đối đầu với ai đó bằng dao đã xé tan hình ảnh ngọt ngào của cô, khiến cô có vẻ mạnh mẽ và khác thường. Vào thời điểm doanh thu phòng vé của bộ phim mới của cô vượt quá 30 triệu đô la, chồng cũ của cô là Phùng Thiệu Phong đã âm thầm đi xem mắt tại một quán cà phê ở Thượng Hải. Cảnh quay hiện thực kỳ diệu này đã đưa cuộc hôn nhân chớp nhoáng và cuộc ly hôn của họ cách đây 4 năm trở lại với công chúng. Khi Triệu Lệ Dĩnh 31 tuổi thông báo kết hôn, phản ứng của người hâm mộ không phải là chúc phúc mà là Hằng Thiệu Phong hơn cô 9 tuổi, nhưng điều đó không phải là vấn đề lớn. Suy cho cùng, vụ bê bối của anh với Nghê Ni và Lâm Vân còn đáng ngờ hơn nữa. Điều thậm chí còn gây sốc hơn nữa là không hề có bữa tiệc vui vẻ nào trong đám cưới. Sau khi nhận được giấy chứng nhận kết hôn, hai người đi thẳng đến phòng sinh và 6 tháng sau, con trai của họ Dị Tương Hương đã chào đời. Quá trình kết hôn nhanh chóng này, nếu nhìn nhận ngày nay, có vẻ giống như việc vội vã đăng ký giấy khai sinh cho con. Nước mắt của lão phu nhân họ Phùng đã khiến ngưỡng cửa nhà giàu dâng trào. Mẹ của Phen vẫn thường nói trong ngôi nhà cũ của bà ở quận Tĩnh An, Thượng Hải rằng, thật tuyệt nếu tôi có thêm một đứa cháu gái nữa. Người trong cuộc tiết lộ rằng bà lão có 2 điều không hài lòng với Triệu Lệ Dĩnh. Một là Triệu Lệ Dĩnh đã gia nhập đoàn làm phim sau 3 tháng sinh con. Thân từ vùng nông thôn Hà Bắc của cô luôn khiến bà lão cảm thấy cô không chỉnh chu. Phùng Thiệu Phong từng nói trong Đi Hành Trình Kỳ Thú, mẹ tôi nói rằng. Câu nói này đã từng trở thành chủ đề chế giễu trên toàn bộ mạng lưới. Ai có thể nghĩ rằng đây sẽ là bức tranh phản ánh thực tế của hôn nhân. Trong đoàn làm phim biết rõ số mệnh. Ai cũng nhớ mối quan hệ ngọt ngào giữa Triệu Lệ Dĩnh và chú Hai, nhưng cô vẫn phải dùng video để dỗ con ngủ riêng mỗi ngày, còn Phùng Thiệu Phong thì luôn được tài xế đón về nhà mẹ đẻ sau giờ làm. Cuộc sống như vậy vặn vẹo suốt 2 năm rưỡi, cuối cùng không chịu nổi tiếng tích tắc của đồng hồ Thượng Hải, chiếc giường chạm khắc vòng đồng của Phùng gia vẫn còn trống. Mà lịch trình của Triệu Lệ Dĩnh thì đã kín mít, bao gồm cả hạnh phúc vạn nhà và gió giữa hè. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã chuyển sang chế độ tăng tốc gấp đôi, thường ở vùng nông thôn Hà Bắc để trở thành người dẫn đầu trong ngành. Từ việc trở thành người phát ngôn của Dio cho đến bước lên bục vinh quang của giải thưởng Phi Thiên. Và cô đã đập tan lời đàm tiếu của những gia đình giàu có ở Thượng Hải bằng đôi giày cao gót 10cm của mình. Ngược lại, vai diễn của Phùng Thiệu Phong trong Nghe Nội Ngoại Hôn năm ngoái bị khán giả chỉ trích là mắt láo liên. Còn những người yêu nhau gần đây của anh chỉ toàn là người nổi tiếng trên mạng hoặc diễn viên hạng 18. Điều này hoàn toàn khẳng định biệt danh cậu bé của mẹ Thượng Hải của anh. Ủy ban kiểm tra kỷ luật trong ngành giải trí cuối cùng cũng hiểu được những điều tinh tế. Phùng Thiệu Phong, người vào vai Đường Tăng trong Tây Du Ký, Nữ Quốc, dường như không bao giờ có thể thoát khỏi thạch khố môn ở quận Tĩnh An. Câu thoại của Triệu Lệ Dĩnh trong Nghe Con Heo Đất, tôi biết hy vọng rất mong manh. Nhưng tôi nhân vật mà còn là lời đáp trả cho những người đánh giá thấp cô. Hôm nay, Triệu Lệ Dĩnh cầm cúc hoa đỉnh trên một tay. Tay còn lại nắm tay con trai khi đến thăm Universal Studio. Thành công của cô đã chứng minh cho câu nói cũ, thà tự mình trở thành một gia đình giàu có còn hơn là gả vào một gia đình giàu có. Nhớ lại hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện ở sân bay khi vừa mới ly hôn, quần thâm mắt không che giấu được sự mệt mỏi. Cô ôm chặt cậu con trai 2 tuổi trong tay, dư luận lúc đó nhìn chung cho rằng là mẹ đơn thân, cô có thể sẽ sa sút. Ngày nay, sự chăm chỉ của cô khi quay 3 bộ phim trong 8 tháng không chỉ biến sự cảm thông thành sự ủng hộ cho sự nghiệp mà còn khiến những người từng nghi ngờ cô phải im lặng. So sánh mà nói, Phùng Thiệu Phong có lẽ nên cân nhắc xem lần tới đi xem mắt có nên dẫn cô gái kia đến bến Thượng Hải ăn nhà hàng Michelin hay không.
Mối tình giữa Nghê Ni và Phùng Thiệu Phong là nguồn gốc khiến cư dân mạng vô cùng tiếc nuối. Một tá ảnh riêng tư đã phá hỏng buổi đính hôn của họ. Khi đó, Phùng Thiệu Phong là một người đàn ông cao ráo, giàu có và đẹp trai trong ngành giải trí. Tiêu chuẩn chọn bạn gái của anh ấy cực kỳ khắt khe. Với nhiều phụ nữ xinh đẹp xung quanh, anh ấy hiếm khi coi thường ai cả. Tuy nhiên, mọi thứ đã thay đổi vì Trương Nghệ Mưu. Anh đã gặp được người mà anh yêu nhất trong cuộc đời mình, Nini, Emuger nổi tiếng trong làng giải trí. Mọi người đều biết Nini xinh đẹp thế nào nên tôi sẽ không nói thêm về điều đó ở đây. Nhiều cư dân mạng cho rằng tuy Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp như tiên tử nhưng về mặt khí chất thì không thể so sánh với Nghê Ni. Người ta nói rằng Trương Nghệ Mưu và Trương Duy Bình là hai người đầu tiên sản xuất nghệ hoa chiến tranh, và Chi đã để lại dấu ấn của mình. Phùng Thiệu Phong đã từng gặp vô số phụ nữ, nhưng ngay từ lần đầu tiên nhìn thấy Nini đã hoàn toàn yêu cô. Vì thế ông bắt đầu cuộc truy đuổi cuồng tín của mình. Không mất nhiều thời gian để trái tim của Nghê Ni bị Phùng Thiệu Phong chiếm hữu. Hai người nhanh chóng nảy sinh tình cảm nồng nhiệt, đi đâu cũng thể hiện tình cảm khiến mọi người vô cùng ghen tị. Trong ngành giải trí hỗn hợp này, Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni ngay từ đầu đã có ý định kết hôn. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn thề rằng kiếp này anh chỉ cưới mỗi Nini, nếu làm cô thất vọng, anh sẽ viết ngược tên cô. Tuy nhiên, tình hình đột nhiên thay đổi. Khi danh tiếng của Nghê Ni dần tăng lên, Trương Nghệ Mưu và Trương Vệ Bình bất hòa vì bất đồng quan điểm. Lúc này, Nghê Ni rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, nên theo Trương Nghệ Mưu hay Trương Vệ Bình, sư Trương Nghệ Mưu, điều này khiến Trương Vệ Bình rất bất mãn. Không lâu sau đó, Trương Nghệ Mưu bị phát hiện có nhiều con hơn mức cho phép, bị phạt hơn 7 triệu nhân dân tệ và danh tiếng của ông tụt dốc không phanh. Nini cũng gặp phải những thất bại. Không chỉ ảnh riêng tư của cô bị lộ mà cô còn bị Trương Vệ Bình đưa vào danh sách đen, sự nghiệp diễn xuất của cô cũng sụp đổ. Vào thời khắc quan trọng như vậy, Phùng Thiệu Phong không hề bỏ rơi Nghê Ni mà còn hết lòng ủng hộ cô, giúp cô vượt qua mọi chướng ngại trong sự nghiệp, giúp Nghê Ni một lần nữa trở nên nổi tiếng. Khi mọi người đều nghĩ rằng cặp đôi trai tài gái sắc này sẽ nên duyên vợ chồng thì mẹ Phùng Thiệu Phong lại lên tiếng chia cắt mối quan hệ này. Người vợ xuất thân từ gia đình giàu có này luôn không hài lòng với mối quan hệ của con trai mình với nữ diễn viên. Mặc dù Phùng Thiệu Phong vẫn còn yêu Nghê Ni nhưng cô vẫn phải miễn cưỡng đồng ý. Nini bị lộ, mẹ của Phen không còn giữ được bình tĩnh nữa. Bà thấy khó có thể chấp nhận cô con dâu tương lai có trải nghiệm phức tạp này. Dưới sự phản đối mạnh mẽ của cô, Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni phải chia tay. Sau này, Phùng Thiệu Phong kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, chuyện này ai cũng biết. Có thể nói Triệu Lệ Dĩnh là một luồng gió mới trong làng giải trí. Cô ấy không chỉ nổi bật về ngoại hình mà còn rất truyền cảm hứng, và đời sống tình cảm của cô ấy là một trang giấy trắng. Vì vậy, mẹ Phùng đã dễ dàng vượt qua rào cản này, hai người đã kết hôn và sinh ra một cậu con trai khôi ngô, đáng yêu. Tuy nhiên, vài năm sau, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã chia tay. Lý do cụ thể vẫn chưa rõ ràng. Có người nói rằng mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu căng thẳng, có người lại nói Phùng Thiệu Phong không chung thủy, có xuất thân nghèo khó, không thích hợp với gia đình giàu có nên muốn cô giã từ sự nghiệp điện ảnh, chuyên tâm vào vai trò nội trợ. Có vẻ như nếu Nghê Ni kết hôn với Phùng Thiệu Phong, có lẽ cô cũng sẽ có kết cục tương tự. Như chính Phùng Thiệu Phong đã nói. Anh là một cậu bé của mẹ và mẹ anh là người đưa ra mọi quyết định trong gia đình, từ lớn đến nhỏ. Trong trường hợp này, bất kể Phùng Thiệu Phong gả cho ai thì kết quả cũng không lý.